Đại dịch COVID-19 liệu có thể kết thúc vào năm 2022? Giữa bối cảnh chúng ta đã tiến gần đến dấu mốc 2 năm trải qua cuộc khủng hoảng y tế COVID-19, các chuyên gia đã đưa ra những dự đoán về việc tình hình đại dịch sẽ thay đổi như thế nào trong năm 2022. COVID-19 liệu có kết thúc vào năm 2022? Tiến sĩ Anthony Fauci, Giám đốc Viện Nghiên cứu dị ứng và các bệnh truyền nhiễm, nhận định với CNN rằng Mỹ sẽ phần nào kiểm soát được dịch COVID-19 vào mùa xuân, trong khi CEO của Moderna Stephen Bancel dự đoán đại dịch có thể kết thúc trong 1 năm nữa. Nếu bạn nhìn vào sự mở rộng khả năng sản xuất trong 6 tháng qua, chúng ta sẽ có đủ số liều vaccine trong năm tới để mọi người trên trái đất đều có thể tiêm vaccine, CEO Moderna dự đoán. Sarah Gilbert, nhà khoa học dẫn đầu đội ngũ nghiên cứu vaccine AstraZeneca, cũng có đồng quan điểm khi cho rằng chúng ta đã sống chung với 4 loại virus corona khác nhau gây bệnh ở người và chúng ta không thực sự phải suy nghĩ nhiều về chúng. Cuối cùng thì virus SARS-CoV-2 cũng sẽ trở thành một trong số những virus corona như vậy. Albert Bourla, CEO của Pfizer, cũng bình luận về tương lai của việc phân phối vaccine. Chúng ta sẽ chứng kiến 1 tỷ liều vaccine được sản xuất vào cuối năm nay. Và chúng ta sẽ sản xuất được ít nhất 1 tỷ liều vaccine vào năm sau. Theo tôi, bản thân những con số này đã nói lên viễn cảnh trong tương lai. Bình luận về dự đoán của ông Bancel, Hermes Adanha, học giả cấp cao tại Trung tâm An ninh Y tế John Hopkins, nhận định với Insider rằng giai đoạn nghiêm trọng của đại dịch này có thể sẽ dịu dần vào năm 2022. Khi ngày càng nhiều người phát triển miễn dịch tự nhiên hoặc được tiêm vaccine thì tình trạng y tế công cộng khẩn cấp này sẽ không còn ảnh hưởng đến thế giới nữa, bởi virus không thể gây nên nhiều trường hợp nghiêm trọng, nhập viện hoặc tử vong như giai đoạn hiện nay của đại dịch. John Brownstein, một nhà dịch tễ học tại Bệnh viện Nhi Boston, có quan điểm tương tự khi nhận định ông nhìn thấy lý do để lạc quan rằng chúng ta sẽ thoát khỏi đại dịch. Bên cạnh đó, theo những mô hình thống kê gần đây, số ca nhiễm biến thể Delta đang đạt đỉnh và tỷ lệ ca mắc mới sẽ giảm liên tục trong mùa đông này. Sự bình thường mới hậu Covid-19 đã quay lại một số khu vực trên thế giới. Expo 2020 ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE đã bắt đầu chào đón những đám đông du khách một cách an toàn. Kể từ đầu tháng 8, số ca mắc ở UAE liên tục giảm. Trên thế giới, thậm chí một số quốc gia thận trọng nhất cũng dần lấy lại sự tự tin. Australia, với những biện pháp kiểm soát Covid-19 nghiêm ngặt nhất thế giới, dự kiến sẽ mở cửa biên giới vào tháng 12 hoặc bất kỳ khi nào tỷ lệ tiêm vaccine trên toàn quốc đạt 80%. Thuốc chữa Covid-19 bước ngoặt của đại dịch. Các nhà khoa học gần đây cũng đã giải mã được câu đố quan trọng trong cuộc chiến chống virus SARS-CoV-2 khi công ty dược phẩm Mỹ Merck thông báo đã phát triển một loại thuốc kháng virus có thể làm giảm một nửa nguy cơ tử vong và nhập viện. Nếu loại thuốc mới của Merck được sản xuất trên thị trường, nó có thể trở thành bước ngoặt trong đại dịch. Đối với vaccine, các nước thu nhập thấp đang bị bỏ lại phía sau. Khoảng 9 tháng sau khi vaccine Covid-19 ra đời, hơn 55 quốc gia vẫn chưa thể tiêm vaccine cho 10% dân số. Hơn 20 quốc gia thậm chí có tỷ lệ tiêm vaccine ở dưới mức 2%. Loại thuốc trên, còn được gọi là Molnupiravir, có khả năng làm giảm nguy cơ nhập viện và tử vong khoảng 50% trong một phân tích sơ bộ trong giai đoạn thử nghiệm lâm sàng cuối cùng. Merck và đối tác Ridgeback Biotherapeutics LP cho biết, Merck dự kiến có thể sản xuất 10 triệu liều thuốc vào cuối năm nay và có thể sản xuất với số lượng lớn hơn vào năm 2022. Hồi tháng 6, công ty này đã ký thỏa thuận trị giá 1,2 tỷ đô la Mỹ với chính phủ Mỹ nhằm cung cấp 1,7 triệu liều thuốc điều trị Covid-19. Việc sản xuất ban đầu có thể chưa tiến xa trong việc đối phó với đại dịch, nhưng thuốc chữa Covid-19 có thể có chi phí sản xuất rẻ hơn nên sẽ trở nên sẵn có với chi phí thấp tại các nước đang phát triển. Andrew Hill, học giả nghiên cứu cấp cao tại Đại học Liverpool cho hay, đây có thể là một bước tiến lớn trong việc điều trị Covid-19, chuyên gia này đánh giá. Những yếu tố khó lường. Tuy nhiên, chuyên gia Brownstein đánh giá, sự xuất hiện của biến thể mới thoát khỏi vaccine có thể làm thay đổi tình hình. Chúng ta đã nhiều lần bất ngờ về đại dịch này, chuyên gia Brownstein nhận định, đồng thời cho biết, điều này có thể đặt khung thời gian mà chúng ta dự đoán sai hoàn toàn. Theo chuyên gia bệnh truyền nhiễm Vidier Murni tại Trung tâm Y tế thung lũng Santa Clara tại San Jose, California, vào thời điểm này, khó có thể dự đoán bất kỳ điều gì. Chuyên gia này cũng đánh giá, việc cho rằng đại dịch sẽ kết thúc trong 1 năm nữa là nhận định khá lạc quan, và nhấn mạnh rằng, bản chất của đại dịch cần những giải pháp toàn cầu. Theo định nghĩa, đây là bệnh truyền nhiễm lây lan trên toàn thế giới. Trừ khi chúng ta có thể tiêm vaccine cho toàn thế giới, nếu không thì chúng ta sẽ tiếp tục chứng kiến những biến thể xuất hiện và tiếp tục lây nhiễm, bà Murni đánh giá. Cũng theo chuyên gia này, Mỹ đã dỡ bỏ các biện pháp hạn chế Covid-19 quá sớm. Trung tâm mô hình kịch bản Covid-19 dự đoán số ca tử vong vì dịch bệnh này ở Mỹ sẽ giảm xuống dưới 100 ca một ngày vào tháng 3 năm 2022. Louis Molik, bác sĩ nội khoa tại Bệnh viện Lenox Hill tại New York cho biết, các biến thể mới có thể thay đổi đáng kể mọi thứ. Dù vậy, chuyên gia Molik tin rằng việc tiêm vaccine sẽ là nhân tố quyết định trong việc làm giảm số ca tử vong.
Trong hầu hết các trường hợp, những gì tôi đang chứng kiến là có những người đã tiêm vaccine, mặc dù đôi khi vẫn mắc COVID-19 nhưng những ca đột phá này thường rất nhẹ và có xu hướng không cần phải chăm sóc y tế. Những người này không cần phải điều trị trong phòng chăm sóc tích cực và cũng không phải nhập viện, chuyên gia này cho hay. Bác sĩ Molik cũng cho biết, nếu chúng ta có thể đưa nhiều người nhất có thể vào chiếc ô vaccine thì cuộc sống sẽ dễ dàng hơn trong 6 đến 12 tháng tới. David Hirschberg, một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại bệnh viện Northwell Health ở Manhasset, New York thì cho rằng, trong khi tiêm vaccine là biện pháp để thoát khỏi đại dịch thì tâm lý ngần ngại tiêm vaccine khiến ông hoài nghi về kết quả. Điều này có thể thấy ở những người trưởng thành chưa tiêm vaccine cũng như thái độ của họ về việc đưa con cái đi tiêm vaccine. Tôi hy vọng các mô hình trên dự đoán đúng nhưng có quá nhiều điều bất ngờ không báo trước về virus này. Do đó, tôi chưa sẵn sàng để đưa ra một dự đoán, chuyên gia Hirschberg nhận định. Các nhà chức trách y tế và các chuyên gia dự báo tình hình đại dịch sẽ cải thiện đáng kể vào một thời điểm nào đó của năm sau. Các chuyên gia cho rằng, mặc dù một số dự đoán có lẽ sẽ chính xác thì những yếu tố chẳng hạn như việc mở cửa quá sớm và trì hoãn tiêm vaccine có thể trì hoãn sự tiến triển này. Họ cũng cho rằng, càng tiêm vaccine sớm cho mọi người thì chúng ta càng thấy nhiều tiến triển hơn và có thể vượt qua cuộc khủng hoảng này trong những tháng tới. Giữa năm 2022 sẽ có đủ vaccine. Trong cuộc phỏng vấn với đài ABC ngày 26 tháng 9, ông Albert Bourla, chủ tịch kiêm giám đốc điều hành CEO của Pfizer cho biết, trong vòng 1 năm nữa, tôi nghĩ là chúng ta có thể quay trở lại cuộc sống bình thường. Dù vậy, ông Bourla thừa nhận sẽ có những trở ngại khi quay lại cuộc sống bình thường. Tôi không cho là điều này đồng nghĩa với việc những biến thể mới của virus SARS-CoV-2 sẽ không tiếp tục xuất hiện. Nó cũng không có nghĩa là chúng ta sẽ sống mà không cần đến vaccine. Tất cả đều phải chờ xem, CEO của Pfizer nói thêm. Theo ông Bourla, kịch bản có khả năng nhất là virus sẽ tiếp tục có những biến thể mới bởi vì nó đã lây lan khắp thế giới. Chúng ta sẽ có những vaccine có tác dụng ít nhất 1 năm, và kịch bản có khả năng nhất là chủng ngừa hàng năm. Tuy nhiên, chúng tôi cũng chưa biết chắc về điều này mà phải chờ các dữ liệu thực tế, lãnh đạo Pfizer nêu. Bình luận của ông Bourla tương tự với nhận định cuối tuần trước của ông Stephen Bancel, CEO của Moderna. Ông Bancel cũng dự đoán đại dịch sẽ kết thúc trong 1 năm tới. Nếu nhìn vào hoạt động sản xuất vaccine gia tăng trong toàn ngành này trong 6 tháng qua, đến giữa năm tới, 2022, sẽ có đủ số liều vaccine để tất cả mọi người trên trái đất được tiêm chủng. Số liều vaccine tăng cường cũng có thể đủ đáp ứng nhu cầu, ông Bancel nói thêm. Những người chưa tiêm chủng sẽ có miễn dịch tự nhiên do biến thể Delta rất dễ lây lan. Chúng ta sẽ ở trong tình huống tương tự bệnh cúm. Các bạn có thể tiêm vaccine và trải qua mùa đông vui vẻ. Hoặc các bạn không chủng ngừa và đối mặt nguy cơ đổ bệnh, và rất có thể phải nhập viện, ông Bancel nói thêm. Bà Sarah Gilbert, nhà khoa học đứng sau thành công của vaccine COVID-19 của Oxford AstraZeneca cũng đưa ra quan điểm tương tự trong cuộc họp qua mạng của Hiệp hội Y khoa Hoàng gia Anh vào ngày 22 tháng 9. Bà Gilbert cho biết trước đây con người đã có thể chung sống với các virus corona gây bệnh trước khi biết đến SARS-CoV-2, chủng virus corona gây dịch COVID-19. Do đó, con người cũng sẽ sống chung được với SARS-CoV-2. Giai đoạn bệnh cấp tính này của đại dịch có thể kết thúc trong năm 2022. Ngày càng nhiều người có miễn dịch tự nhiên và ngày càng nhiều người tiêm chủng, thế giới sẽ không còn phải đối mặt với tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng, ông Adalha nói. Tương tự, ông John Brownstein, nhà dịch tễ học tại Bệnh viện Nhi Boston, Mỹ, nói ông thấy lý do để lạc quan về việc chúng ta sẽ thoát khỏi đại dịch. Dù vậy, ông Brownstein cho rằng chúng ta nên nghĩ đến một bình thường mới hậu COVID-19 hơn là cuộc sống bình thường như trước đại dịch. Theo báo Insider, nhiều người ở Mỹ đã hình dung họ sẽ quay lại cuộc sống bình thường gần như lúc họ đã sống vào năm 2019. Tức là không cần phải làm việc từ xa, nguy cơ lây nhiễm thấp khi tụ tập đông người như tại các buổi hòa nhạc và đám cưới, cũng như không cần đeo khẩu trang. Dù vậy, ông Brownstein cho rằng bình thường mới là một mục tiêu thực tế hơn. Cũng theo ông Brownstein, trở ngại của việc thoát khỏi đại dịch là khả năng xuất hiện một biến thể mới có thể kháng vaccine. Dự đoán cuộc sống bình thường trở lại vào năm 2022 của lãnh đạo hai hãng dược Pfizer và Moderna mang lại những tia hy vọng tích cực cho nhân loại, vốn đã chịu đựng mệt mỏi những tác động của dịch bệnh trong gần 2 năm qua. Tuy vậy, dự đoán trên vẫn có thể có sai số, bởi cả ông Bourla và ông Bancel đều từng dự đoán sai. Vào tháng 11 năm 2020, CEO của Moderna ông Bancel cho biết cuộc sống bình thường sẽ trở lại trong mùa hè năm 2021. Trong khi đó, CEO của Pfizer ông Bourla đưa ra nhận định hồi tháng 6, thời điểm trước khi số ca nhiễm biến thể Delta tăng đột biến, rằng các nước phát triển có thể quay lại cuộc sống bình thường vào cuối năm 2021 và các nước còn lại sẽ là năm 2022. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.